khối. Hình ngôi sao. Hình ngôi sao. Đèn trung thu có hình ngôi sao. Hình bán nguyệt. Hình bán nguyệt. Cầu vồng có hình bán nguyệt. Hình bầu dục. Hình bầu dục. Chiếc đĩa hình bầu dục đựng đầy hạt ngô. Hình mũi tên. Hình mũi tên. Có nhiều hình mũi tên chỉ dẫn trên mặt đường. Hình ngôi sao. Hình ngôi sao. Hình bán nguyệt. Hình bán nguyệt. Hình bầu dục. Hình bầu dục. Hình mũi tên. Hình mũi tên. Trùng và động vật nhỏ bé. Dán. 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 Dán rất thích mùi thơm của thức ăn. Run đất. Run đất. Run đất. Run đất là món ăn ngon lành của con chim. Ruồi. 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 Đây là loài cây ăn thịt ruồi. Muỗi. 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 Chỉ có muỗi cái mới đốt người, còn muỗi được thì không. Dán. Dán. Run đất. Run đất. Ruồi. Ruồi. Muỗi. Muỗi. Từ có chữ ngờ. Nga. Ngà. Ngã. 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 Phù hợp với nghĩa của từ. Bé giỏi quá. Hình bán nguyệt. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé giỏi quá. Ruồi. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé giỏi quá. Muỗi. Đâu là. Dán. Bé làm rất tốt. Dán. Đâu là. Hình mũi tên. Chuẩn rồi. Hình mũi tên. Bé hãy chọn ra. Hình ngôi sao. Bé đã làm được rồi. Hình ngôi sao. Đâu là. Đè. Đúng rồi. Bé hãy chọn ra. Bỏ. Bé làm giỏi quá. Giỏi quá, bé đã hoàn thành xong bài học rồi. Chúc mừng bé, bé đã giành được một sticker. Hãy tiếp tục học để sưu tập thêm nhiều sticker nhé.